Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, chứng kiến Tần Trần trong nháy mắt đã diệt sát Đinh Thiên Thu, làm Ly Thương tức giận không thôi, ngay lập tức hắn liền xuất thủ đánh đến Tần Trần ngay, với mục đích muốn đem Tần Trần chém giết, thế nhưng làm hắn không ngờ tới, là bản thân chẳng những không kích thương được Tần Trần, mà lại còn bị Tần Trần vạch trần âm mưu, trong khi chiến đấu cùng Khô Lâu Đà chủ cố ý giữ lại thực lực, chắc hẳn là muốn về sau ám toán lão tổ của mấy vương triều khác. Nghe được lời này, làm Ly Thương nổi giận gầm lên một tiếng, chân nguyên theo đó bốc cháy lên, khí tức trên thân lần thứ hai tăng vọt, ngay sau đó liền hướng Tần Trần đánh tới. Thấy đối phương lao đến như vậy, khóe miệng Tần Trần hiện lên nụ cười lạnh, ngự kiếm thuật liền được hắn thi triển ra đánh tới. Thế nhưng đúng lúc đó, trong tay Ly Thương đột nhiên xuất hiện một tấm độn không phù, ngay lập tức liền bị hắn bóp nát luôn. Chỉ thấy hư không lóe lên, cả người Ly Thương trong nháy mắt dung nhập hư không, biến mất tại chỗ. Tần Trần thấy vậy thì khóe miệng hiện lên nụ cười lạnh, Phiên Thiên ấn đột nhiên xuất hiện, nện thẳng lên vùng hư không mà Ly Thương vừa biến mất, tức khắc làm cho hư không nơi này trở nên bất ổn. Nguyên bản Ly Thương vừa tiến nhập hư không trước đó, liền bị trấn cho hộc máu bay ngược ra ngoài, cả người từ trong hư không rơi xuống bên dưới. Thế nhưng còn không đợi hắn làm ra phản ứng gì, thì chi chít kiếm ảnh trong nháy mắt lao tới, đem thân thể hắn trấn cho nổ tung, hóa thành đầy trời huyết vụ rơi xuống. Diệt sát xong Ly Thương, Tần Trần thuận tay đem chiếc nhẫn trữ vật của tên này thu lấy, sau đó liền hướng đám người Lý Huyền Cơ lên tiếng, "Chư vị, võ vương của Đại Uy Vương triều, xin được chư vị chiếu cố nhiều hơn." Nói dứt lời, còn không đợi cho đám võ vương kia lên tiếng, thì thân hình Tần Trần đã hóa thành một đạo lôi quang, trong nháy mắt biến mất khỏi di tích, cấp tốc đuổi theo Khô Lâu Đà chủ. Nhìn theo bóng lưng Tần Trần biến mất ở phía cuối di tích, đám người Lý Huyền Cơ không khỏi liếc nhau một cái, trong con ngươi hiện rõ kinh hãi. Bọn họ không ngờ tới, Tần Trần có thể lấy sức một người, trong nháy mắt đã có thể đem Đinh Thiên Thu và Ly Thương diệt sát. Điều này chẳng phải đại biểu, nếu Tần Trần muốn giết bọn họ cũng không phải là chuyện dễ dàng hay sao? Hơn nữa, hôm nay tất cả bọn họ đều bị trọng thương, thực lực 10 phần cũng đã không còn nổi 3 phần, cho dù cả đám hợp sức lại thì cũng không bằng Đinh Thiên Thu và Ly Thương trước đó. Cũng may Tần Trần không có sát tâm với bọn họ, nếu không thì hôm nay mấy người bọn họ cũng không chắc bản thân có thể toàn mạng rời đi. Mà trong khi đám lão tổ này còn chưa hết khiếp sợ, thì ở trong một hang động cách nơi này vạn dặm, vì cảm thụ được một cổ kêu gọi ý mãnh liệt, nên Ma Lệ đã tìm đến nơi đây. Chậm rãi tiến vào bên trong, thì ước chừng sau nửa canh giờ, hắn cũng đến được phần cuối của hang động này. Tại đây, Ma Lệ đã tìm thấy thứ phát ra kêu gọi đối với bản thân, đó là một chiếc bình ngọc, bên trên có điêu khắc hoa văn trông rất cổ xưa. Thuận tay đem nắp bình mở ra, tức khắc, một cổ lực lượng đáng sợ từ trong bình nháy mắt lan tràn ra, trong nháy mắt đã chui vào trong đầu Ma Lệ, làm hắn thống khổ kêu lên một tiếng, trên mặt xuất hiện đầy gân xanh, trông vô cùng dữ tợn. Ngay sau đó, một tiếng cười quái dị liền vang lên, "Kiệt kiệt kiệt, ngủ sâu nhiều năm như vậy, cuối cùng có thể đi ra rồi." "Hả? Tại sao trên người tên này lại có ký sinh hạt giống? Thật là đáng chết, một cổ thân thể hoàn mỹ như thế, bản ma quân ta chỉ có thể nhìn, mà lại không thể nào đoạt xá được, tức chết ta mất thôi." Tức giận gầm lên một tiếng, cổ lực lượng đáng sợ kia liền rút khỏi thân thể Ma Lệ ngay, rồi quay trở lại bên trong bình ngọc. Mà lúc này, thống khổ trên mặt Ma Lệ mới tán đi, làm hắn thanh tĩnh trở lại, trong con ngươi tràn đầy hoảng sợ nhìn bình ngọc trong tay, mặc dù không biết vừa rồi phát sinh chuyện gì, thế nhưng hắn vẫn có một loại cảm giác, bản thân giống như vừa từ cõi chết trở về vậy. Không chút do dự, hắn liền ném bình ngọc trong tay xuống đất, rồi liền xoay người bỏ chạy ngay. Thế nhưng mới chạy được mấy bước, thì thanh âm quái dị khi trước lại vang lên, "Người trẻ tuổi, ta là Xích Viêm Ma Quân, hôm nay ngươi nhặt được ta, đó chính là vận khí của ngươi, nhìn ngươi tu luyện, chắc hẳn là công pháp của tộc ta, không những thế, huyết mạch trong cơ thể ngươi dường như cũng có khí tức của huyết dịch tộc ta. Chỉ tiếc, thực lực ngươi quá yếu, nên cũng chỉ là một tên phế vật mà thôi, hôm nay bản ma quân có thể giúp ngươi nâng lên thực lực, chẳng lẽ cơ duyên lớn như vậy ngươi lại không muốn sao?" Nghe được lời này, Ma Lệ mang theo tức giận lớn tiếng quát, "Cơ duyên cái con khỉ gì, ta thấy ngươi muốn đoạt xá ta thì có." Cười cặc cặc mấy tiếng, Xích Viêm Ma Quân lên tiếng, "Bản tọa lúc trước xác định là muốn đoạt xá ngươi, thế nhưng không ngờ tới trên người ngươi lại có ký sinh hạt giống, làm bản tọa không thể nào đoạt xá được, thế nên hiện tại ngươi cứ yên tâm đi." Ma Lệ nghe vậy thì cũng yên tâm hơn đôi chút, quay người nhìn về phía bình ngọc kia lên tiếng hỏi, "Ngươi nói có thể cho ta sức mạnh, làm sao ta có thể tin được lời này của ngươi đây?" Xích Viêm Ma Quân nghe vậy thì cười kiệt kiệt mấy tiếng nói, "Ngươi chỉ cần cho ta một ít tinh huyết, bản ma quân ta sẽ cho ngươi một chút chỗ tốt, ngươi thấy thế nào?" Liệu rằng Ma Lệ có đáp ứng yêu cầu này của Xích Viêm Ma Quân hay không? Để biết trước diễn biến tiếp theo của phim, mọi người hãy vào danh sách phát cuối video để xem tiếp nhé, hoặc có thể nhấn đăng ký kênh để có thể nhận được thông báo khi ra tập tiếp theo.